Chào tất cả các bác nhé. Lại lắp gầu ngược để xúc đất đây các bác này. Lắp vào cái ria cống nằm sát cái bờ tường. Lắp gầu thuận không đổ được thì chuyển sang đầu gầu nghịch các bác nhé. Đấy, đổ nó vào đây. Chỗ nó khó đổ là phải nắp gầu là ngược kiểu này các bác nhé. Dành cho những ca khó đỡ đây mới phải xúc cửa này đó.
Tháo lắp nhanh đây các bác ạ. Gầu nhỏ đây, bỏ nó ra đây đỡ vướng. Hết thuận hết nghịch rồi, cho lại quay lại thành thuận rồi các bác ạ.